bài thương cha. Phùng Trung Chính viết: Công cha sớm tối lo toan, dầm mưa dãi nắng kiếm ăn lo nhà. Cả nhà trông cậy vào ba, thế nên khó nhọc lại xa gia đình. Đường đi gian khổ một mình, thương con nhớ vợ chữ tình lẻ đôi. Năm dài tháng rộng mãi trôi, miếng cơm manh áo miệng đời buồn vui. Bao năm ba đã ngậm ngùi lo đường con cháu tương lai xứ người. Nhờ trời thương xóm ba ơi, cả nhà đoàn tụ thảnh thơi sum vầy. Vượt bao vượt qua bao tháng năm dài, cha giờ thân thể thao gầy thuốc men. Mong ba luôn khỏe bình yên, để cho con cháu hàng huyên quay quần. Đời người một kiếp phụ vân, ba ơi thanh thản không cần đắn đo. Phúc phận trời đã định cho, đức năng thắng số khỏi lo không